Bài thần chú biết ơn giúp bạn ngày càng giàu có và may mắn. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời cuộc sống đã mang lại cho tôi. Niềm vui và hạnh phúc là phần thưởng từ sự biết ơn của tôi. Tôi cho phép tiếng nói của mình được lắng nghe, suy nghĩ của mình được biểu hiện và tầm nhìn của mình được nhìn thấy. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với mình. Tôi đã sẵn sàng đón nhận sự phong phú. Tôi cởi mở để kết nối với cái tôi cao nhất của mình. Tôi biết ơn tất cả phước lành tôi có được trong cuộc sống. Tôi hạnh phúc và biết ơn tất cả những gì tôi có và nhận được hàng ngày. Tôi không ngừng nhắc nhở bản thân mình hãy tận hưởng tất cả những gì tốt đẹp nhất mà tôi có trong cuộc sống này. Tôi bày tỏ sự cảm kích sâu sắc đối với những phước lành mà tôi đạt được mỗi ngày. Tôi ngày càng mang nhiều lòng biết ơn vào cuộc sống của mình. Ngày hôm nay, tôi tập trung vào việc thực hiện một bước về phía trước, cho dù đó chỉ là một bước nhỏ. Cuộc sống của tôi có ý nghĩa và quan trọng. Tôi là một người đóng góp giá trị và những điều tốt đẹp hơn. Giá trị của tôi nằm trong tay tôi. Tôi giải phóng mọi áp lực mà tôi đã đặt lên mình. Tôi cho phép mình tin tưởng vào bản thân. Tất cả những điều tốt đẹp trong cuộc sống đến với tôi đều là kết quả của việc tôi đã sẵn sàng tìm kiếm hạnh phúc trong từng khoảnh khắc của hiện tại. Tất cả mọi thứ đang xảy ra bây giờ đều vì lợi ích của tôi. Tôi nhận ra rằng có những trở ngại, nhưng tôi có đủ sức mạnh để vượt qua chúng. Tôi chọn đối xử tốt với bản thân và yêu thương bản thân mình vô điều kiện. Tôi coi vấn đề là thách thức khiến tôi phát triển và trưởng thành hơn. Tôi luôn đối xử tốt với người khác như theo cách mà tôi mong đợi được đối xử. Mỗi ngày, dù chỉ trong vài phút, tôi dừng lại để biết ơn vẻ đẹp mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mỗi ngày, tôi lưu tâm hơn tất cả những phước lành nhỏ mà tôi có được. Tôi biết ơn vì mỗi phiên bản tốt hơn của mình mà tôi trải nghiệm. Tôi tạo ra khả năng hạnh phúc cho người khác bằng cách hạnh phúc chính mình. Người khác nói gì hay làm gì đều không quan trọng. Điều quan trọng là tôi phản ứng như thế nào và tôi tin tưởng vào điều gì. Tôi quay trở lại những điều cơ bản của cuộc sống, đó là sự tha thứ, lòng dũng cảm, lòng biết ơn, tình yêu thương và niềm vui. Tôi đang tạo ra một cuộc sống mà tôi cảm thấy tốt và chịu trách nhiệm về hạnh phúc của mình. Hạnh phúc ở trong tôi. Tôi đặt niềm tin vào hạnh phúc của mình dựa trên chính mình và những phước lành mà tôi đã được ban tặng. Tôi khiêm tốn và tiếp tục học hỏi mỗi ngày. Đối xử tử tế với người khác là điều rất quan trọng đối với tôi. Tôi đã sẵn sàng để tìm thấy chính mình. Khi tôi tha thứ cho chính mình, việc tha thứ cho người khác sẽ trở nên dễ dàng hơn. Tôi có quyền tự do và quyền lựa chọn cuộc sống mà tôi mong muốn.
tôi đã sẵn sàng để bắt gặp những cơ hội mà tôi không bao giờ nghĩ rằng mình có thể. Ngày hôm nay, tôi chọn cách suy nghĩ tích cực và tạo ra một cuộc sống tuyệt vời và thành công cho mình. Mỗi ngày, tôi vững vàng và dũng cảm bước đi trên con đường của mình. Tôi yêu thương và chăm sóc cho bản thân. Đó là những thói quen mà tôi chọn để trau dồi. Tôi đang yêu cuộc sống của mình, tin tưởng vào bản thân và hướng tới việc tìm kiếm sự thật cao nhất của mình. Mỗi ngày, tôi đều học được những bài học mới. Tôi mở mang nhận thức và phát triển khả năng của mình. Tôi đang tập trung vào cuộc sống của mình và giúp đỡ những người khác. Mỗi ngày trên hành trình này đều làm phong phú cuộc sống của tôi bằng cách này hay cách khác. Tôi cảm ơn tất cả. Tôi biết ơn tất cả. Tôi nhận ra rằng mỗi tình huống trong cuộc sống đều có một mục đích nào đó, và tôi cảm ơn vũ trụ vì điều đó. Không khí tôi đang hít thở và con đường tôi đang bước đi đều là một món quà từ vũ trụ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn về vũ trụ và những điều tương tự. Tôi biết ơn vũ trụ đã cho tôi sinh ra và trải qua những trải nghiệm trong cuộc sống. Tôi biết ơn vì vũ trụ đã thể hiện tất cả những điều tuyệt vời trong cuộc sống của tôi cho đến ngày hôm nay. Với một cảm giác biết ơn, tôi biết ơn những ngày đã qua như một cơ hội, một món quà. Tôi biết ơn vì lòng biết ơn của tôi. Tôi biết ơn vì sự bình an và cuộc sống trong mơ của tôi. Tôi luôn giữ trong tâm trạng biết ơn và luôn biết ơn sự giúp đỡ, hỗ trợ của những người khác đã giúp đỡ tôi trong suốt chặng đường. Những điều kỳ diệu xảy ra với tôi vì tôi sống với thái độ biết ơn. Tôi càng thể hiện lòng biết ơn của mình, tôi càng cảm nhận được nhiều điều tốt đẹp để biết ơn. Tôi bắt đầu mỗi ngày mới với thái độ biết ơn và duy trì thái độ đó suốt cả ngày. Lòng biết ơn là một lựa chọn hàng ngày và tôi chọn lòng biết ơn. Tôi biết ơn những người khác vì lòng tốt mà họ dành cho tôi. Tôi tràn ngập lời khen và lòng biết ơn. Tôi biết ơn vì lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Với thái độ biết ơn, tôi sống trong nhận thức về sự dồi dào và đủ đầy. Tôi được ban tặng phước lành mỗi ngày. Mỗi ngày, tôi đều dành thời gian để nhìn ngắm tất cả những điều tốt đẹp đang xảy ra trong cuộc sống của tôi. Tôi rất hạnh phúc và biết ơn vì tôi là người tạo ra thực tại của mình. Ngày hôm nay, tôi biết ơn vì tôi được sống tràn đầy sự thanh thản và hạnh phúc. Mỗi ngày, bằng mọi cách, tôi trở nên tốt hơn và tốt hơn. Tôi dành cho mình sự quan tâm và chăm sóc mà tôi xứng đáng có được. Tôi biết ơn cơ thể của mình và cuộc sống mà tôi đang có. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với tôi. Tất cả đều hoàn hảo. Tất cả đều tuyệt diệu. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời cuộc sống đã mang lại cho tôi. Niềm vui và hạnh phúc là phần thưởng từ sự biết ơn của tôi.
Tôi cho phép tiếng nói của mình được lắng nghe, suy nghĩ của mình được biểu hiện và tầm nhìn của mình được nhìn thấy. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với mình. Tôi đã sẵn sàng đón nhận sự phong phú. Tôi cởi mở để kết nối với cái tôi cao nhất của mình. Tôi biết ơn tất cả phước lành tôi có được trong cuộc sống. Tôi hạnh phúc và biết ơn tất cả những gì tôi có và nhận được hàng ngày. Tôi không ngừng nhắc nhở bản thân mình hãy tận hưởng tất cả những gì tốt đẹp nhất mà tôi có trong cuộc sống này. Tôi bày tỏ sự cảm kích sâu sắc đối với những phước lành mà tôi đạt được mỗi ngày. Tôi ngày càng mang nhiều lòng biết ơn vào cuộc sống của mình. Ngày hôm nay, tôi tập trung vào việc thực hiện một bước về phía trước, cho dù đó chỉ là một bước nhỏ. Cuộc sống của tôi có ý nghĩa và quan trọng. Tôi là một người đóng góp giá trị và những điều tốt đẹp hơn. Giá trị của tôi nằm trong tay tôi. Tôi giải phóng mọi áp lực mà tôi đã đặt lên mình. Tôi cho phép mình tin tưởng vào bản thân. Tất cả những điều tốt đẹp trong cuộc sống đến với tôi đều là kết quả của việc tôi đã sẵn sàng tìm kiếm hạnh phúc trong từng khoảnh khắc của hiện tại. Tất cả mọi thứ đang xảy ra bây giờ đều vì lợi ích của tôi. Tôi nhận ra rằng có những trở ngại, nhưng tôi có đủ sức mạnh để vượt qua chúng. Tôi chọn đối xử tốt với bản thân và yêu thương bản thân mình vô điều kiện. Tôi coi vấn đề là thách thức khiến tôi phát triển và trưởng thành hơn. Tôi luôn đối xử tốt với người khác như theo cách mà tôi mong đợi được đối xử. Mỗi ngày, dù chỉ trong vài phút, tôi dừng lại để biết ơn vẻ đẹp mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mỗi ngày, tôi lưu tâm hơn tất cả những phước lành nhỏ mà tôi có được. Tôi biết ơn vì mỗi phiên bản tốt hơn của mình mà tôi trải nghiệm. Tôi tạo ra khả năng hạnh phúc cho người khác bằng cách hạnh phúc chính mình. Người khác nói gì hay làm gì đều không quan trọng. Điều quan trọng là tôi phản ứng như thế nào và tôi tin tưởng vào điều gì. Tôi quay trở lại những điều cơ bản của cuộc sống, đó là sự tha thứ, lòng dũng cảm, lòng biết ơn, tình yêu thương và niềm vui. Tôi đang tạo ra một cuộc sống mà tôi cảm thấy tốt và chịu trách nhiệm về hạnh phúc của mình. Hạnh phúc ở trong tôi. Tôi đặt niềm tin vào hạnh phúc của mình dựa trên chính mình và những phước lành mà tôi đã được ban tặng. Tôi khiêm tốn và tiếp tục học hỏi mỗi ngày. Đối xử tử tế với người khác là điều rất quan trọng đối với tôi. Tôi đã sẵn sàng để tìm thấy chính mình. Khi tôi tha thứ cho chính mình, việc tha thứ cho người khác sẽ trở nên dễ dàng hơn. Tôi có quyền tự do và quyền lựa chọn cuộc sống mà tôi mong muốn. Tôi đã sẵn sàng để bắt gặp những cơ hội mà tôi không bao giờ nghĩ rằng mình có thể. Ngày hôm nay, tôi chọn cách suy nghĩ tích cực và tạo ra một cuộc sống tuyệt vời và thành công cho mình. Mỗi ngày, tôi vững vàng
và dũng cảm bước đi trên con đường của mình. Tôi yêu thương và chăm sóc cho bản thân. Đó là những thói quen mà tôi chọn để trau dồi. Tôi đang yêu cuộc sống của mình, tin tưởng vào bản thân và hướng tới việc tìm kiếm sự thật cao nhất của mình. Mỗi ngày, tôi đều học được những bài học mới. Tôi mở mang nhận thức và phát triển khả năng của mình. Tôi đang tập trung vào cuộc sống của mình và giúp đỡ những người khác. Mỗi ngày trên hành trình này đều làm phong phú cuộc sống của tôi bằng cách này hay cách khác. Tôi cảm ơn tất cả. Tôi biết ơn tất cả. Tôi nhận ra rằng mỗi tình huống trong cuộc sống đều có một mục đích nào đó, và tôi cảm ơn vũ trụ vì điều đó. Không khí tôi đang hít thở và con đường tôi đang bước đi đều là một món quà từ vũ trụ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn về vũ trụ và những điều tương tự. Tôi biết ơn vũ trụ đã cho tôi sinh ra và trải qua những trải nghiệm trong cuộc sống. Tôi biết ơn vì vũ trụ đã thể hiện tất cả những điều tuyệt vời trong cuộc sống của tôi cho đến ngày hôm nay. Với một cảm giác biết ơn, tôi biết ơn những ngày đã qua như một cơ hội, một món quà. Tôi biết ơn vì lòng biết ơn của tôi. Tôi biết ơn vì sự bình an và cuộc sống trong mơ của tôi. Tôi luôn giữ trong tâm trạng biết ơn và luôn biết ơn sự giúp đỡ, hỗ trợ của những người khác đã giúp đỡ tôi trong suốt chặng đường. Những điều kỳ diệu xảy ra với tôi vì tôi sống với thái độ biết ơn. Tôi càng thể hiện lòng biết ơn của mình, tôi càng cảm nhận được nhiều điều tốt đẹp để biết ơn. Tôi bắt đầu mỗi ngày mới với thái độ biết ơn và duy trì thái độ đó suốt cả ngày. Lòng biết ơn là một lựa chọn hàng ngày và tôi chọn lòng biết ơn. Tôi biết ơn những người khác vì lòng tốt mà họ dành cho tôi. Tôi tràn ngập lời khen và lòng biết ơn. Tôi biết ơn vì lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Với thái độ biết ơn, tôi sống trong nhận thức về sự dồi dào và đủ đầy. Tôi được ban tặng phước lành mỗi ngày. Mỗi ngày, tôi đều dành thời gian để nhìn ngắm tất cả những điều tốt đẹp đang xảy ra trong cuộc sống của tôi. Tôi rất hạnh phúc và biết ơn vì tôi là người tạo ra thực tại của mình. Ngày hôm nay, tôi biết ơn vì tôi được sống tràn đầy sự thanh thản và hạnh phúc. Mỗi ngày, bằng mọi cách, tôi trở nên tốt hơn và tốt hơn. Tôi dành cho mình sự quan tâm và chăm sóc mà tôi xứng đáng có được. Tôi biết ơn cơ thể của mình và cuộc sống mà tôi đang có. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với tôi. Tất cả đều hoàn hảo. Tất cả đều tuyệt diệu. Tôi biết ơn những điều tuyệt vời cuộc sống đã mang lại cho tôi. Niềm vui và hạnh phúc là phần thưởng từ sự biết ơn của tôi. Tôi cho phép tiếng nói của mình được lắng nghe, suy nghĩ của mình được biểu hiện và tầm nhìn của mình được nhìn thấy. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với mình.
tôi đã sẵn sàng đón nhận sự phong phú. Tôi cởi mở để kết nối với cái tôi cao nhất của mình. Tôi biết ơn tất cả phước lành tôi có được trong cuộc sống. Tôi hạnh phúc và biết ơn tất cả những gì tôi có và nhận được hàng ngày. Tôi không ngừng nhắc nhở bản thân mình hãy tận hưởng tất cả những gì tốt đẹp nhất mà tôi có trong cuộc sống này. Tôi bày tỏ sự cảm kích sâu sắc đối với những phước lành mà tôi đạt được mỗi ngày. Tôi ngày càng mang nhiều lòng biết ơn vào cuộc sống của mình. Ngày hôm nay, tôi tập trung vào việc thực hiện một bước về phía trước, cho dù đó chỉ là một bước nhỏ. Cuộc sống của tôi có ý nghĩa và quan trọng. Tôi là một người đóng góp giá trị và những điều tốt đẹp hơn. Giá trị của tôi nằm trong tay tôi. Tôi giải phóng mọi áp lực mà tôi đã đặt lên mình. Tôi cho phép mình tin tưởng vào bản thân. Tất cả những điều tốt đẹp trong cuộc sống đến với tôi đều là kết quả của việc tôi đã sẵn sàng tìm kiếm hạnh phúc trong từng khoảnh khắc của hiện tại. Tất cả mọi thứ đang xảy ra bây giờ đều vì lợi ích của tôi. Tôi nhận ra rằng có những trở ngại, nhưng tôi có đủ sức mạnh để vượt qua chúng. Tôi chọn đối xử tốt với bản thân và yêu thương bản thân mình vô điều kiện. Tôi coi vấn đề là thách thức khiến tôi phát triển và trưởng thành hơn. Tôi luôn đối xử tốt với người khác như theo cách mà tôi mong đợi được đối xử. Mỗi ngày, dù chỉ trong vài phút, tôi dừng lại để biết ơn vẻ đẹp mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Mỗi ngày, tôi lưu tâm hơn tất cả những phước lành nhỏ mà tôi có được. Tôi biết ơn vì mỗi phiên bản tốt hơn của mình mà tôi trải nghiệm. Tôi tạo ra khả năng hạnh phúc cho người khác bằng cách hạnh phúc chính mình. Người khác nói gì hay làm gì đều không quan trọng. Điều quan trọng là tôi phản ứng như thế nào và tôi tin tưởng vào điều gì. Tôi quay trở lại những điều cơ bản của cuộc sống, đó là sự tha thứ, lòng dũng cảm, lòng biết ơn, tình yêu thương và niềm vui. Tôi đang tạo ra một cuộc sống mà tôi cảm thấy tốt và chịu trách nhiệm về hạnh phúc của mình. Hạnh phúc ở trong tôi. Tôi đặt niềm tin vào hạnh phúc của mình dựa trên chính mình và những phước lành mà tôi đã được ban tặng. Tôi khiêm tốn và tiếp tục học hỏi mỗi ngày. Đối xử tử tế với người khác là điều rất quan trọng đối với tôi. Tôi đã sẵn sàng để tìm thấy chính mình. Khi tôi tha thứ cho chính mình, việc tha thứ cho người khác sẽ trở nên dễ dàng hơn. Tôi có quyền tự do và quyền lựa chọn cuộc sống mà tôi mong muốn. Tôi đã sẵn sàng để bắt gặp những cơ hội mà tôi không bao giờ nghĩ rằng mình có thể. Ngày hôm nay, tôi chọn cách suy nghĩ tích cực và tạo ra một cuộc sống tuyệt vời và thành công cho mình. Mỗi ngày, tôi vững vàng và dũng cảm bước đi trên con đường của mình. Tôi yêu thương và chăm sóc cho bản thân. Đó là những thói quen mà tôi chọn để trau dồi. Tôi đang yêu cuộc sống của mình, tin tưởng vào bản thân
và hướng tới việc tìm kiếm sự thật cao nhất của mình. Mỗi ngày, tôi đều học được những bài học mới. Tôi mở mang nhận thức và phát triển khả năng của mình. Tôi đang tập trung vào cuộc sống của mình và giúp đỡ những người khác. Mỗi ngày trên hành trình này đều làm phong phú cuộc sống của tôi bằng cách này hay cách khác. Tôi cảm ơn tất cả. Tôi biết ơn tất cả. Tôi nhận ra rằng mỗi tình huống trong cuộc sống đều có một mục đích nào đó, và tôi cảm ơn vũ trụ vì điều đó. Không khí tôi đang hít thở và con đường tôi đang bước đi đều là một món quà từ vũ trụ. Tôi bày tỏ lòng biết ơn về vũ trụ và những điều tương tự. Tôi biết ơn vũ trụ đã cho tôi sinh ra và trải qua những trải nghiệm trong cuộc sống. Tôi biết ơn vì vũ trụ đã thể hiện tất cả những điều tuyệt vời trong cuộc sống của tôi cho đến ngày hôm nay. Với một cảm giác biết ơn, tôi biết ơn những ngày đã qua như một cơ hội, một món quà. Tôi biết ơn vì lòng biết ơn của tôi. Tôi biết ơn vì sự bình an và cuộc sống trong mơ của tôi. Tôi luôn giữ trong tâm trạng biết ơn và luôn biết ơn sự giúp đỡ, hỗ trợ của những người khác đã giúp đỡ tôi trong suốt chặng đường. Những điều kỳ diệu xảy ra với tôi vì tôi sống với thái độ biết ơn. Tôi càng thể hiện lòng biết ơn của mình, tôi càng cảm nhận được nhiều điều tốt đẹp để biết ơn. Tôi bắt đầu mỗi ngày mới với thái độ biết ơn và duy trì thái độ đó suốt cả ngày. Lòng biết ơn là một lựa chọn hàng ngày và tôi chọn lòng biết ơn. Tôi biết ơn những người khác vì lòng tốt mà họ dành cho tôi. Tôi tràn ngập lời khen và lòng biết ơn. Tôi biết ơn vì lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Với thái độ biết ơn, tôi sống trong nhận thức về sự dồi dào và đủ đầy. Tôi được ban tặng phước lành mỗi ngày. Mỗi ngày, tôi đều dành thời gian để nhìn ngắm tất cả những điều tốt đẹp đang xảy ra trong cuộc sống của tôi. Tôi rất hạnh phúc và biết ơn vì tôi là người tạo ra thực tại của mình. Ngày hôm nay, tôi biết ơn vì tôi được sống tràn đầy sự thanh thản và hạnh phúc. Mỗi ngày, bằng mọi cách, tôi trở nên tốt hơn và tốt hơn. Tôi dành cho mình sự quan tâm và chăm sóc mà tôi xứng đáng có được. Tôi biết ơn cơ thể của mình và cuộc sống mà tôi đang có. Tôi sẵn sàng đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với tôi. Tất cả đều hoàn hảo. Tất cả đều tuyệt diệu.